Xin chào mọi người, là lại chào bánh đây. Hôm nay mình xin review với mọi người chiếc bàn phím cơ mình mới vừa tạo nha. Đây là bàn phím cơ của hot trong thời gian gần đây của hãng FL Esports, một hãng chuyên về phím cơ của Trung Quốc. Đây là bàn phím cơ mình đã tìm mua khắp Đà Nẵng nhưng người ta không có bán bởi vì người Đà Nẵng không chuộng phím cơ của hãng này lắm. Vì thế mình phải lên AliExpress để mình tạo em này về mà ship về từ Trung Quốc về Việt Nam khoảng nửa tháng là có hàng nha mọi người. Đây, mặc dù là hàng của Trung Quốc nhưng chất lượng của nó là tốt. Đây mình cho mọi người xem. Trước hết là mọi người xem những món hàng này. Đây là khi mình mua phím cơ được tặng thêm những món này. Đây là keycap này, keycap màu bạc hà, băng giá gì đấy. Còn đây là USB Type-C kết nối máy tính, cái gì tháo keycap nè, USB receiver nè để kết nối với lại máy tính nè. Và đây là họ tặng thêm cho mình một số cái hotspot đủ màu hết, Còn đây nhân vật chính là em nó đây. Khi cầm lên mình cảm thấy rất là nặng tay và đầm tay nha, cầm lên rất là nặng tay. Để mình cân thử cho mọi người xem là mấy ký. Là em nó là khoảng 1,5 kg nha. Cầm đi du lịch khắp Việt Nam thì chắc cũng ổn đấy. Đối với mình nữa là ổn, cầm rất là tay. Đây cho mọi người xem xung quanh em nó. Đây là 87 phím nha. Đây là người ta gọi là cái gì đó, cái name tag gì đó, chỗ này name tag. Ở dưới này, đây là phần dưới cũng có cái chế độ, cái nối hai chế độ max và win. Đây là cái hai cái nâng cao bàn phím và thêm một cái name tag ở dưới này nữa để cho nặng thêm cái máy. Phần đệm nè để chống chảy xước cho mặt dưới của đây. Đây là mấy cái đèn led hiển thị. Đây bây giờ mình sẽ và thêm đó là cái thêm 3 chế độ kết nối này, Bluetooth nè, kết nối qua USB receiver nè, và kết nối qua Wi-Fi nè. Đây cổng Tai C này nha mọi người. Đây để mình mở thêm mọi người xem cái nối Bluetooth nè. Đó, có đèn lên. Đây đèn này sẽ nháy sáng lên đó, 4 cái đèn. Đây cho mọi người xem mình dùng cái gì. Đây là mình không chuyên về phím cơ lắm nhưng mà khi mình mua mình định tạo em cái này là màu Asmin cái này. Vì khi mình coi trên review trên mạng của các youtuber khác thì mình nghe thấy là âm thanh của em này nghe rất là đầm tai nha mọi người. Để mình mở lại, mọi người nghe thử âm thanh nha. Âm thanh khu vực này nghe rất là êm tai này. Âm thanh khác nhưng mà chất lượng rất là tốt, nghe rất là sướng tai. Bass bay là nghe khác biệt nhất, rõ ràng nhất. Đây, màu sắc B của em nó ở phía dưới nha, mọi người thấy đấy. Nếu mọi người muốn nghe âm thanh của em bằng phím cơ này rõ ràng hơn thì có thể comment dưới video của mình nha. Để mình sẽ làm một video riêng về âm thanh của em nó chính xác hơn. Rồi, xin chào và tạm biệt mọi người nha. Nếu thích video mình hãy like và subscribe kênh của mình nha.